Có một nghịch lý rất thú vị trong cuộc sống mà nhiều người thường không để ý. Khi còn trẻ, người đàn ông có sức khỏe dồi dào nhưng lại bận rộn xây dựng sự nghiệp, kiếm tiền và lo cho tương lai. Đến khi bước sang tuổi trung niên, tài chính ổn định hơn, con cái lớn hơn, áp lực cơm áo gạo tiền giảm bớt phần nào thì nhiều người lại nhận ra nhu cầu tình cảm và sự gần gũi trong đời sống vợ chồng trở thành một phần rất quan trọng trong cuộc sống của họ. Điều đáng nói là không phải ai cũng biết cách cân bằng nhu cầu ấy. Có những người đàn ông trung tuổi luôn cảm thấy trong lòng như có một ngọn lửa âm ỉ cháy. Họ dễ bị thu hút bởi những hình ảnh hấp dẫn, dễ rung động trước sự quan tâm của người khác giới, dễ cảm thấy bứt rứt khi không được đáp ứng những mong muốn của mình. Ban đầu họ nghĩ đó là chuyện bình thường, nhưng theo thời gian, chính sự mất cân bằng ấy lại khiến họ mệt mỏi, áp lực và đôi khi đẩy hạnh phúc gia đình đến bờ vực của những cuộc cãi vã không đáng có. Anh Hùng, 49 tuổi, là một người đàn ông như vậy. Anh có công việc ổn định, nhà cửa đầy đủ, hai người con đều đã trưởng thành. Trong mắt hàng xóm, anh là mẫu người thành đạt và đáng ngưỡng mộ. Thế nhưng ít ai biết rằng anh từng trải qua một giai đoạn khủng hoảng kéo dài nhiều năm. Sau tuổi 45, anh bắt đầu nhận thấy bản thân luôn có nhu cầu gần gũi cao hơn trước. Trong khi đó, vợ anh lại bước vào giai đoạn thường xuyên mệt mỏi vì công việc và những thay đổi của tuổi tác. Sự khác biệt ấy ban đầu chỉ là những lời trách nhẹ nhàng, nhưng rồi dần dần, những tiếng thở dài xuất hiện nhiều hơn trong căn nhà vốn từng rất yên ấm. Anh cảm thấy mình không được thấu hiểu, chị cảm thấy mình bị áp lực. Hai người vẫn sống chung dưới một mái nhà, nhưng khoảng cách trong lòng ngày càng lớn. Điều đáng sợ nhất không phải là nhu cầu cao. Điều đáng sợ là khi người đàn ông bắt đầu để cho nhu cầu ấy chi phối suy nghĩ của mình. Có những người thức dậy với suy nghĩ ấy, đi làm với suy nghĩ ấy, tối về vẫn quanh quẩn với suy nghĩ ấy. Khi tâm trí bị một điều gì đó chiếm giữ quá nhiều, cuộc sống sẽ mất cân bằng, công việc không còn tập trung, gia đình không còn vui vẻ. Những niềm vui khác trong cuộc sống dần trở nên mờ nhạt. Họ bắt đầu cảm thấy thiếu thốn ngay cả khi bản thân đang có rất nhiều điều đáng trân trọng. Trong thực tế, rất nhiều chuyên gia tâm lý cho rằng nhu cầu quá cao ở đàn ông trung tuổi không chỉ đến từ yếu tố sinh lý, một phần lớn xuất phát từ cảm xúc. Khi một người đàn ông cảm thấy cô đơn, thiếu sự kết nối hoặc thiếu cảm giác được quan tâm, họ thường tìm kiếm sự gần gũi như một cách để bù đắp khoảng trống bên trong. Điều đó giải thích vì sao có những người dù sức khỏe bình thường nhưng luôn cảm thấy bứt rứt. Trong khi đó, có những người sức khỏe rất tốt nhưng vẫn sống cân bằng và nhẹ nhàng. Hãy thử quan sát những người đàn ông hạnh phúc. Họ thường không dành cả ngày để nghĩ về những mong muốn cá nhân. Họ có công việc yêu thích, họ có bạn bè để trò chuyện, họ có những sở thích riêng, họ biết tận hưởng cuộc sống bằng nhiều cách khác nhau. Chính sự phong phú trong đời sống tinh thần giúp họ không bị mắc kẹt trong một nhu cầu duy nhất. Một sai lầm rất phổ biến của đàn ông trung niên là nghĩ rằng càng cố thỏa mãn nhu cầu thì càng dễ cảm thấy thoải mái. Thực tế thường ngược lại, những ham muốn được nuông chiều quá mức thường có xu hướng đòi hỏi nhiều hơn. Giống như một người càng ăn nhiều đồ ngọt thì càng thèm đồ ngọt, càng phụ thuộc vào một nguồn kích thích thì não bộ càng khó cảm thấy thỏa mãn. Kết quả là họ luôn cảm thấy thiếu dù thực tế không hề thiếu. Có một giai đoạn anh Hùng từng rơi vào trạng thái như vậy. Anh thường xuyên cảm thấy tâm trạng thất thường. Chỉ một chuyện nhỏ cũng khiến anh cáu gắt. Anh trách vợ vô tâm. Anh cho rằng mình không được quan tâm đúng mức. Nhưng rồi một ngày, trong một lần khám sức khỏe định kỳ, bác sĩ hỏi anh một câu rất đơn giản. Ngoài công việc và gia đình, anh còn niềm vui nào khác không? Câu hỏi ấy khiến anh im lặng rất lâu. Anh nhận ra suốt nhiều năm qua cuộc sống của mình gần như chỉ xoay quanh công việc rồi trở về nhà. Anh không còn chơi thể thao như trước, không còn gặp gỡ bạn bè, không còn đọc sách, không còn những mục tiêu khiến bản thân hào hứng mỗi ngày. Cuộc sống dần trở nên đơn điệu đến mức mọi cảm xúc đều dồn vào một nhu cầu duy nhất. Từ hôm đó, anh bắt đầu thay đổi. Mỗi sáng anh đi bộ 5 cây số, cuối tuần anh tham gia câu lạc bộ cầu lông. Thỉnh thoảng anh cùng bạn bè đi câu cá hoặc uống cà phê. Ban đầu anh nghĩ những hoạt động ấy chẳng liên quan gì đến vấn đề mình đang gặp phải. Nhưng chỉ sau vài tháng, anh nhận thấy tâm trạng của mình ổn định hơn rất nhiều. Những cảm giác bức bối từng xuất hiện gần như mỗi ngày bắt đầu giảm đi rõ rệt. Anh ngủ ngon hơn, anh cười nhiều hơn. Quan trọng nhất là anh không còn cảm thấy cuộc sống của mình chỉ xoay quanh một vấn đề. Sự thật là cơ thể con người được thiết kế để vận động. Khi năng lượng không được giải phóng thông qua các hoạt động tích cực, nó sẽ tìm một lối thoát khác. Vì vậy, tập thể dục không chỉ giúp khỏe mạnh mà còn là cách hiệu quả để cân bằng cảm xúc.
Nhiều người đàn ông ngạc nhiên khi nhận ra rằng chỉ cần duy trì thói quen đi bộ nhanh hoặc tập luyện đều đặn, những cảm giác bồn chồn và thôi thúc quá mức đã giảm đi đáng kể. Bên cạnh đó, giấc ngủ cũng đóng vai trò rất quan trọng. Nhiều người thức khuya liên tục, sử dụng điện thoại hàng giờ trước khi ngủ rồi thắc mắc vì sao tâm trạng luôn bất ổn. Thiếu ngủ khiến hormone trong cơ thể mất cân bằng, làm tăng căng thẳng và khiến con người dễ bị chi phối bởi các cảm xúc nhất thời. Một giấc ngủ chất lượng đôi khi hiệu quả hơn rất nhiều so với những gì chúng ta tưởng tượng. Một vấn đề khác mà ít người nhắc đến là việc tiếp xúc quá nhiều với những nội dung kích thích trên mạng xã hội. Ngày nay chỉ cần mở điện thoại là vô số hình ảnh và nội dung hấp dẫn xuất hiện trước mắt. Não bộ liên tục nhận các kích thích mạnh khiến ngưỡng cảm xúc thay đổi. Điều đó làm cho nhiều người cảm thấy khó hài lòng với cuộc sống bình thường. Họ vô tình tạo ra những kỳ vọng không thực tế, rồi thất vọng khi thực tế không giống như những gì mình nhìn thấy trên màn hình. Anh Hùng từng có thói quen lướt điện thoại hàng giờ mỗi tối. Sau khi nhận ra điều đó ảnh hưởng đến tâm trạng của mình, anh chủ động giảm thời gian sử dụng mạng xã hội. Thay vào đó, anh đọc sách hoặc nghe những chương trình về sức khỏe và phát triển bản thân. Sự thay đổi nhỏ ấy giúp đầu óc anh nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất vẫn là sự thấu hiểu giữa vợ chồng. Rất nhiều người đàn ông chọn cách im lặng rồi tích tụ sự thất vọng trong lòng. Đến khi không chịu nổi nữa, họ bùng nổ bằng những lời trách móc. Nhưng trách móc chưa bao giờ là giải pháp. Người bạn đời không phải là đối thủ, họ là người đồng hành. Nếu có điều gì khiến mình không vui, hãy nói bằng sự chân thành thay vì sự giận dữ. Một cuộc trò chuyện nhẹ nhàng thường mang lại kết quả tốt hơn hàng trăm lần so với một cuộc tranh cãi. Nhiều người đàn ông trung tuổi cũng cần hiểu rằng phụ nữ ở cùng độ tuổi thường phải đối mặt với những thay đổi riêng của họ. Áp lực công việc, trách nhiệm gia đình, sức khỏe và những biến đổi của cơ thể khiến cảm xúc và năng lượng của họ khác trước. Khi hiểu điều đó, người đàn ông sẽ bớt cảm giác bị từ chối và thay vào đó là sự cảm thông. Trưởng thành không có nghĩa là không còn ham muốn. Trưởng thành là biết đặt ham muốn vào đúng vị trí của nó trong cuộc sống. Một người đàn ông bản lĩnh không phải là người luôn chạy theo những thôi thúc nhất thời. Đó là người biết làm chủ cảm xúc, biết cân bằng giữa mong muốn cá nhân và trách nhiệm với gia đình. Đó là người hiểu rằng hạnh phúc không đến từ việc có được tất cả những gì mình muốn, mà đến từ việc biết trân trọng những gì mình đang có. Tuổi trung niên là giai đoạn rất đặc biệt. Nó không còn sự bốc đồng của tuổi trẻ nhưng cũng chưa phải tuổi già. Đây là khoảng thời gian mà con người nhìn lại cuộc đời mình, nhìn lại những điều đã đạt được và những điều còn dang dở. Nếu biết tận dụng giai đoạn này để chăm sóc sức khỏe, xây dựng đời sống tinh thần phong phú và nuôi dưỡng tình cảm gia đình, người đàn ông sẽ bước vào những năm tháng đẹp nhất của cuộc đời với tâm thế bình an và vững vàng hơn. Bởi cuối cùng, điều khiến một người đàn ông được tôn trọng không phải là anh ta có nhu cầu mạnh đến đâu, mà là anh ta kiểm soát bản thân tốt đến mức nào. Người chiến thắng vĩ đại nhất không phải là người chiến thắng người khác, mà là người chiến thắng chính những thôi thúc bên trong mình. Và khi làm được điều đó, anh ta sẽ nhận ra rằng sự bình yên, sự gắn kết gia đình và những tiếng cười mỗi ngày mới là điều đáng giá nhất mà bất kỳ người đàn ông nào cũng mong muốn giữ lại cho cuộc đời mình.